Chào các bạn, mình là Phong. Hôm nay mình sẽ giới thiệu hợp tác có thể giúp các bạn kiếm được đăng ký, đó là FFP. Shop FFP này khi bạn có đủ 1.000 điểm bạn có thể kiếm 10 người đăng ký, và khi bạn đăng ký kênh của người khác và sẽ được 80 điểm, hoặc xem quảng cáo bạn sẽ được 10 điểm nếu bạn chăm chỉ cày, thì trong một ngày bạn có thể kiếm được 100 người đăng ký. Nếu bạn có thắc mắc gì thì có thể hỏi ở phần bình luận, và ở phần bình luận sẽ có link tải FFP. Các bạn nhớ cho mình một like và đăng ký kênh để mình có động lực ra video mới. Và sau đây là phần trải nghiệm của mình. রেকর্ড ভাঙতে হবে, চলো। যেরকমটা আপনারা দেখছেন, আমি আমার নিজের মাথায় সব থেকে বেশি বোতল ভাঙার ওয়ার্ল্ড রেকর্ড করার চেষ্টা করছি। আমার যন্ত্রণা উপভোগ করুন। আমার মাথা 20 সেকেন্ড বাকি আছে, 20 সেকেন্ড। 15 সেকেন্ড বাকি আছে, আর 15 সেকেন্ড। ঠিকঠাক হচ্ছে তো? 20 সেকেন্ড না, 10 সেকেন্ড। 10 সেকেন্ড বাকি আছে, আরো তাড়াতাড়ি করো। আর মাত্র 5 সেকেন্ড এটা বাকি। ভাঙছে না। এটা পড়ে গেল। 2 1 দাঁড়াও দাঁড়াও তাড়াতাড়ি। দাঁড়াও দাঁড়াও দাঁড়াও। ওয়ার্ল্ড রেকর্ড ভাঙতে পারলাম? একদমই নয়।